chỉ cú mù đây là chỉ ta số cho cha cú cơ chỉ cú là nó tạt cao nó nè cái này cháu phun dư thôi cú nó kêu việc càng đi nè đó cú nó kia nè cá toàn dịch cát thôi đây là đặc của nó kia nè chả phun dư nè cha cú chỉ câu cát kia liò
tiệt tia lên nữa cả cái li đểว่าชาวตอนนี้จะพุ่งยื้อวันนี้ตอนนี้รู้สึกหายรอใช้เทียกงกัวแก้วถ้าก่อนนี้แสดงชี้เกี่ยวกับการย้อนส่งนะเป็นมาลิชินชี้ตัวเลยใช้วิดีโอ